Xin chào cộng đồng Pi Network, chào mừng bạn đến với Pi for All Channel, nơi cập nhật những thông tin mới nhất về Pi Network. Nếu bạn chưa đăng ký kênh, xin hãy cho mình một đăng ký để ủng hộ kênh bạn nhé. Tiếp tục series dịch sách trắng và video này là video thứ 3. Nội dung của video đề cập đến chương 3 của sách trắng, phát hành tháng 3 năm 2019. Vì nội dung của chương 3 này khá dài và đậm chất kỹ thuật, nên mình sẽ chia chương này thành 2 video, video 3 và video 4. Video 3 này sẽ đề cập đến nội dung, giải pháp nào để thay thế cho Bitcoin. Giải pháp đó chính là Pi Network. Với Pi Network, bạn có thể khai thác tiền mã hóa trên chính chiếc điện thoại di động của bạn. Ok, mời các bạn lắng nghe lời dịch. Nội dung của bài dịch như sau. Chương 3, giải quyết vấn đề, giải pháp được đưa ra, Pi Network cho phép khai thác tiền mã hóa trên điện thoại di động. Sau khi xác định những rào cản chính đối với việc áp dụng, Pico Team đã tìm cách để cho phép người dân thông thường đào hoặc kiếm được phần thưởng tiền điện tử bằng cách xác minh giao dịch trên một bản ghi phân tán các giao dịch. Nhắc lại, một trong những thách thức chính khi duy trì một bản ghi phân tán các giao dịch là đảm bảo rằng các cập nhật cho bản ghi mở này không gian lận. Trong khi quá trình cập nhật bản ghi của Bitcoin đã được chứng minh là đốt nhiều năng lượng và tiền của để chứng minh tính đáng tin cậy, nhưng nó không thân thiện với người dùng và hành tinh của chúng ta. Pi Network sử dụng thuật toán đồng thuận, rất thân thiện với người dùng và cho phép đào trên máy tính cá nhân và điện thoại di động. Trong việc so sánh các thuật toán đồng thuận hiện có, nghĩa là quá trình ghi lại các giao dịch vào một sổ cái phân tán, giao thức đồng thuận Stellar nổi lên như ứng cử viên hàng đầu, để cho phép bạn có thể đào pi dễ dàng trên chính chiếc điện thoại di động của bạn. Giao thức đồng thuận Stellar được thiết kế bởi David Maggi, một giáo sư khoa học máy tính tại Đại học Stanford, người cũng là giám đốc khoa học của Quỹ phát triển Stellar. Đồng thuận Stellar, viết tắt là SCP, sử dụng một cơ chế mới có tên là thỏa thuận Byzantine liên kết, để đảm bảo rằng các cập nhật cho một sổ cái phân tán đúng và đáng tin cậy. SCP cũng được triển khai trong thực tế thông qua chuỗi khối Stellar đã hoạt động từ năm 2015. Giải thích đơn giản về thuật toán đồng thuận. Trước khi giới thiệu thuật toán đồng thuận Pi, cần hiểu một cách đơn giản về chức năng của thuật toán đồng thuận đối với blockchain và các loại thuật toán đồng thuận khác, thường được sử dụng trong các giao thức blockchain hiện nay, chẳng hạn như Bitcoin và SCP. Phần này được viết một cách rất đơn giản để dễ hiểu và không đầy đủ. Để có độ chính xác cao hơn, xem phần chuyển đổi cho SCP bên dưới và đọc sách trắng về giao thức đồng thuận Stellar. Chuỗi khối là một hệ thống phân tán có khả năng chống lỗi, nhằm mục đích sắp xếp hoàn toàn một danh sách các khối giao dịch. Hệ thống phân tán chống lỗi là một lĩnh vực của khoa học máy tính, đã được nghiên cứu trong nhiều thập kỷ. Chúng được gọi là hệ thống phân tán, vì chúng không có máy chủ tập trung, mà thay vào đó được tạo thành từ một danh sách các máy tính phân tán, gọi là các nút, cần đồng thuận về nội dung và sắp xếp tổng thể của các khối. Chúng cũng được gọi là chống lỗi vì chúng có thể chịu đựng một mức độ nhất định các nút lỗi trong hệ thống, ví dụ. Tối đa 33% các nút có thể bị lỗi và hệ thống vẫn tiếp tục hoạt động bình thường. Có hai loại thuật toán đồng thuận chính, một loại tạo ra một nút lãnh đạo sản xuất khối tiếp theo, và một loại không có nút lãnh đạo rõ ràng mà tất cả các nút đều đồng thuận về khối tiếp theo sau, khi trao đổi phiếu, bằng cách gửi tin nhắn máy tính cho nhau. Bitcoin sử dụng loại thuật toán đồng thuận đầu tiên, tất cả các nút Bitcoin đang cạnh tranh với nhau để giải một câu đố mật mã. Vì giải pháp được tìm thấy ngẫu nhiên, về cơ bản, nút tìm thấy giải pháp đầu tiên, ngẫu nhiên, được bầu làm lãnh đạo của vòng lặp, sau đó sản xuất các khối tiếp theo. Thuật toán này được gọi là chứng minh công việc và dẫn đến việc tiêu thụ năng lượng rất lớn. Giải thích đơn giản về Stellar Consensus Protocol. Pi sử dụng một loại thuật toán đồng thuận khác. Dựa trên giao thức đồng thuận Stellar, SCP, và thuật toán gọi là thỏa thuận Byzantine liên minh, FBA. Các thuật toán này không tiêu tốn nhiều năng lượng, nhưng lại yêu cầu trao đổi nhiều thông điệp trên mạng để các nút đến, được đồng thuận về các khối tiếp theo. Mỗi nút có thể độc lập xác định xem giao dịch có hợp lệ hay không, ví dụ như quyền lực để thực hiện giao dịch và tránh chi tiêu 2 lần, dựa trên chữ ký mật mã và lịch sử giao dịch. Tuy nhiên, để một mạng máy tính đồng ý về việc ghi lại giao dịch nào vào khối và thứ tự của các giao dịch của khối đó, họ cần trao đổi thông điệp và có nhiều vòng bỏ phiếu để đạt được sự đồng thuận.
Đơn giản như những thông điệp từ các máy tính khác nhau trong mạng về khối tiếp theo sẽ như sau: tôi đề xuất chúng ta bỏ phiếu cho khối A là tiếp theo, tôi bỏ phiếu cho khối A là khối tiếp theo, tôi xác nhận rằng đa số các nút mà tôi tin cậy cũng bỏ phiếu cho khối A, từ đó thuật toán đồng thuận cho phép nút này kết luận rằng A là khối tiếp theo. Và không thể có khối nào khác là khối tiếp theo, mặc dù các bước bỏ phiếu trên có vẻ nhiều, nhưng Internet đủ nhanh và các thông điệp này nhẹ, do đó các thuật toán đồng thuận này nhẹ hơn rất nhiều so với chứng minh công việc của Bitcoin. Một đại diện chính của các thuật toán này được gọi là tính bảo toàn lỗi Byzantine, BFT. Một số blockchain hàng đầu ngày nay dựa trên các biến thể của BFT, chẳng hạn như Neo và Ripple. Một nhược điểm chính của BFT là có một điểm tập trung, vì có sự bỏ phiếu, tập hợp các nút tham gia bỏ phiếu gọi là quorum, người dịch xin để nguyên thuật ngữ, được xác định tập trung bởi người tạo ra hệ thống lúc ban đầu. Đóng góp của FBA là, thay vì có một quorum, được xác định tập trung, mỗi nút đặt các quorum slide của riêng họ, từ đó hình thành các quorum khác nhau. Các nút mới có thể tham gia vào mạng một cách phi tập trung, chúng tuyên bố các nút mà họ tin tưởng, và thuyết phục các nút khác tin tưởng họ, nhưng không cần phải thuyết phục bất kỳ cơ quan trung ương nào. SCP là một phiên bản của FBA. Thay vì tiêu tốn nhiều năng lượng như trong thuật toán bảo mật của Bitcoin, các nút SCP bảo vệ bản ghi chung bằng cách xác nhận rằng các nút khác trong mạng là đáng tin cậy. Mỗi nút trong mạng xây dựng một quorum slice, bao gồm các nút khác trong mạng mà họ xem là đáng tin cậy. Quorum được hình thành dựa trên quorum slide của các thành viên của nó, và một xác thực viên sẽ chỉ chấp nhận các giao dịch mới, nếu một tỷ lệ các nút trong quorum của họ cũng chấp nhận giao dịch đó. Khi các xác thực viên trên toàn bộ mạng xây dựng quorum của riêng mình, các quorum này sẽ giúp các nút đạt được sự nhất trí về các giao dịch, với việc đảm bảo an ninh. Ok, trên đây là nội dung bản dịch phần 1 của chương 3 trong sách trắng của Pi Network, được dịch bởi Pi4Om Channel. Hy vọng video hữu ích với cộng đồng Pi Network Việt Nam. Hãy đăng ký kênh để luôn nhận được những video mới nhất về Pi Network từ Pi4Om Channel. Mình xin kết thúc video ở đây, hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Hãy đón chờ video 4 của chuỗi video dịch sách trắng bạn nhé.